Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với những mảnh ghép thời gian. Trong lịch sử Trung Hoa ngàn năm, có 4 người phụ nữ không chỉ nổi tiếng về vẻ đẹp tuyệt trần mà còn để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử và văn hóa. Họ được gọi là tứ đại mỹ nhân với những nét đẹp đến mức làm chim sa cá lặn, hoa nhường nguyệt thẹn. Nhưng bên cạnh vẻ đẹp đó, số phận của họ lại gắn liền với những câu chuyện bi hùng và những biến động của lịch sử. Liệu sắc đẹp có thực sự là phúc hay họa? Hãy cùng khám phá cuộc đời của họ qua video hôm nay. Nếu các bạn yêu thích những câu chuyện lịch sử đầy cuốn hút, đừng quên like, share và subscribe kênh Những Mảnh Ghép Thời Gian. Tứ đại mỹ nhân là cụm từ dùng để tả 4 người đẹp nổi tiếng trong lịch sử Trung Quốc. Theo quan điểm hiện nay thì cụm từ này dùng để chỉ 4 người đẹp gồm Tây Thi, Vương Chiêu Quân, Điêu Thuyền và Dương Quý Phi. Sắc đẹp của họ được mô tả qua 4 cụm tu từ nổi tiếng để tả mỹ nhân, theo thứ tự là Trầm Ngư, có nghĩa là cá chìm sâu dưới nước; Lạc Nhạn, có nghĩa là chim nhạn sa xuống đất; Bế Nguyệt, có nghĩa là trăng phải giấu mình; Tu Hoa, có nghĩa là khiến hoa phải xấu hổ. Thời điểm sinh ra khái niệm này không thống nhất, ngay cả sự đề cập xưa nhất cũng không liệt kê đúng với 4 nhân vật mà hiện nay chấp nhận. Các tài liệu lịch sử về họ cũng bị ảnh hưởng nhiều do một số truyền thuyết và lời đồn dân gian. Họ nổi tiếng và được gọi là tứ đại mỹ nhân đều do những lưu truyền phổ biến thời nhà Minh và nhà Thanh đúc kết lại, tôn vinh sắc đẹp và ảnh hưởng của họ đối với các vị hoàng đế Trung Quốc và những tác động của họ đến với lịch sử. Tất cả 4 đại mỹ nhân này đều có những kết thúc không có hậu hoặc vẫn còn là những bí ẩn. Số phận của họ đúng như trong các câu dân gian thường nói: phụng nhân bạc mạng, phục vụ cho người khác nhưng kết cục lại khổ, và hồng nhan bạc mệnh, có sắc đẹp nhưng số phận lại xấu. Trong video ngày hôm nay, mảnh ghép thời gian sẽ đề cập đến 4 tứ đại mỹ nhân Trung Hoa vô cùng nổi tiếng. Đó là Tây Thi, nàng tiên khiến cá phải lặn đi vì xấu hổ khi thấy nhan sắc của nàng phản chiếu trong làn nước; Vương Chiêu Quân, vẻ đẹp làm chim bay phải rơi xuống đất bởi quá đỗi mê hoặc; Điêu Thuyền, vẻ đẹp của nàng làm cho trăng phải che mình vì hổ thẹn; Dương Quý Phi, nhan sắc rạng ngời của nàng khiến hoa phải cúi đầu nhường bước. Xa xưa, người Trung Hoa và các nước đồng văn Đông Á đều dùng cụm từ Trầm Ngư, Lạc Nhạn, Bế Nguyệt, Tu Hoa, có nghĩa là cá lặn, chim sa, nguyệt thẹn, hoa nhường, dùng để mô tả vẻ đẹp của mỹ nhân. Trong đó, Trầm Ngư, Lạc Nhạn là cụm từ xuất hiện tương đối sớm và kinh điển. Trong sách của Trang Tử, phần Tề Vật Luận đã viết như sau: Mao, Tường và Lệ Cơ có tiếng là xinh đẹp, cá thấy thì lặn sâu dưới nước, chim thấy thì bay cao hơn, hiêu mi lộc thấy thì chạy nhanh. Những thứ vật này nào đâu biết đến cái đẹp chứ. Nguyên bản thấy rõ Trầm Ngư, Lạc Nhạn ban đầu ví von động vật không biết thưởng thức cái đẹp. Ý nói động vật thấy người là trốn, là kinh sợ, có đẹp hay không cũng là vô dụng. Thi nhân đời Đường Tống Chi Vấn viết về Tây Thi có bài Điểu Kinh Nhập Trùng La, Ngư Úy Thẩm Hà Hoa. Những ví von chim sa cá lặn ban đầu chỉ sự tỏ vẻ kinh sợ của động vật khi thấy người đơn thuần, qua thi ca mới dần dùng để chỉ người đẹp. Còn Như Hoa từ xưa là danh từ tiêu biểu để miêu tả về người đẹp. Nguyệt nói đến mặt trăng cũng thuộc về một khái niệm đẹp của tự nhiên, cho nên đẹp như hoa, đẹp như trăng là tả dung mạo phi phàm. Cá bơi trong nước, chim bay trên cao là hình dung sự rung động của con người thường thấy trước mỹ nhân, cho nên ví liên quan đến cá, chim là ý chỉ dung mạo hơn người. Đây là một trong số các chữ nổi tiếng để nói về 4 mỹ nhân. Nguồn gốc chính xác của những câu này hiện nay vẫn còn đang gây tranh cãi. Điển tích về tứ đại mỹ nhân. Tây Thi. Nàng Tây Thi, biểu tượng của sắc đẹp và sự quyến rũ vượt thời gian. Tây Thi tên thật là Thi Di Quang, được biết đến như là một trong tứ đại mỹ nhân của Trung Hoa cổ đại. Sinh ra ở thôn Chữ La,
Gần dòng sông Tây, nàng được miêu tả với vẻ đẹp hiếm có, đủ sức làm cá phải lặn xuống khi nhìn thấy bóng hình của nàng. Chính vì vậy, câu thành ngữ trầm ngư cá lặn đã trở thành biểu tượng cho nhan sắc tuyệt mỹ. Nhưng Tây Thi không chỉ đẹp, nàng còn là nhân vật gắn liền với một giai thoại lịch sử đầy bi tráng. Là một con cờ trong kế mỹ nhân của Việt Vương Câu Tiễn, Tây Thi đã dùng sắc đẹp và trí tuệ để khiến Ngô Vương Phủ Giai si mê và bỏ bê triều chính, khiến Ngô quốc sa sút, giúp Việt Vương Câu Tiễn khôi phục lại cơ đồ. Tuy nhiên, cuộc đời của nàng vẫn là một bí ẩn lớn. Người đời thương tiếc cho một bông hoa tuyệt sắc, vừa mang sứ mệnh lịch sử, vừa chịu những thăng trầm của số phận. Nàng Tây Thi sống ở thời Xuân Thu, là một người con gái nước Việt làm nghề dệt vải ở núi Chữ La, Gia Lãm, này thuộc Chư Kỵ. Tương truyền rằng Tây Thi đẹp đến nỗi ngay cả khi nàng nhăn mặt cũng khiến người ta phải mê hồn. Một hôm, nàng cùng các thôn nữ khác đến bên sông giặt giũ như thường lệ. Khi nàng giặt áo bên bờ sông, bóng nàng soi trên mặt nước trong suốt khiến nàng càng thêm xinh đẹp. Cá nhìn thấy nàng, say mê đến quên cả bơi, dần dần lặn xuống đáy sông. Từ đó người trong vùng xưng tụng nàng là Trầm Ngư. Nổi tiếng xinh đẹp, nàng gặp gỡ và yêu mến một đại thần nước Việt là Phạm Lãi, một trọng thần của Việt Vương Câu Tiễn. Khi nước Việt bị Ngô Vương Phủ Giai đánh bại và bắt Việt Vương làm con tin, Phạm Lãi đã dùng kế mỹ nhân để giúp Việt Vương. Tây Thi được chọn là một trong các mỹ nhân tiến cho Ngô Vương, và nàng đã khiến cho Ngô Vương say đắm, thả Việt Vương về. Sau khi quay về, Việt Vương đã gây dựng binh lực đánh bại Ngô Vương, trở thành một giai thoại nổi tiếng trong lịch sử thời Xuân Thu. Về kết cục của Tây Thi, có rất nhiều dị bản. Có thuyết cho rằng nàng đã tự sát cùng Ngô Vương, có thuyết cho rằng nàng bị vợ của Câu Tiễn giết chết vì sợ trở thành mầm họa cho đất nước, như việc nàng đã khiến cho nước Ngô bị diệt. Nhưng truyền thuyết nổi tiếng nhất là nàng đã cùng Phạm Lãi chu du đến Ngũ Hồ, sống cuộc đời ẩn dật. Hai người quấn quýt bên nhau không rời, trong một khung cảnh thơ mộng như chốn thần tiên đến tận cuối đời. Vương Chiêu Quân. Vương Chiêu Quân là một trong tứ đại mỹ nhân nổi tiếng của lịch sử Trung Quốc, sống vào thời Tây Hán với sắc đẹp lạc nhạn, khiến chim đang bay phải rơi xuống đất. Bà không chỉ được ca tụng về nhan sắc mà còn là biểu tượng cho trí tuệ và lòng hy sinh vì hòa bình. Chiêu Quân tên thật là Vương Tường, sinh ra ở vùng Nam Quận, nay thuộc tỉnh Hà Bắc. Bà được tiến vào cung làm cung nữ trong triều đình Hán Nguyên Đế. Nhưng vì từ chối hối lộ cho các họa sĩ cung đình nên bị vẽ chân dung kém sắc. Điều này khiến bà không được hoàng đế chú ý trong hậu cung. Năm 33 trước công nguyên, khi vua Hung Nô là Hô Hàn Tà đề nghị cầu thân để củng cố hòa bình giữa hai nước, Chiêu Quân tình nguyện rời xa quê hương, trở thành hoàng hậu của Hô Hàn Tà. Cuộc hôn nhân chính trị này không chỉ giúp bảo vệ biên cương mà còn thắt chặt mối quan hệ hữu nghị giữa Hán và Hung Nô. Cuộc đời Chiêu Quân được lưu truyền qua thơ ca, hội họa và âm nhạc, trở thành biểu tượng cho tinh thần hy sinh vì đại nghĩa. Hình ảnh bà cưỡi ngựa, tay ôm đàn tỳ bà khi bà rời khỏi Hán cung đã khắc sâu trong lòng người đời, đại diện cho nỗi buồn biệt ly nhưng cũng toát lên vẻ thanh cao và kiên định. Vương Chiêu Quân còn được biết đến với tên thật là Vương Tường, là một trong tứ đại mỹ nhân nổi tiếng trong lịch sử Trung Quốc. Cùng với Tây Thi, Điêu Thuyền và Dương Quý Phi, bà không chỉ nổi tiếng nhờ nhan sắc mà còn được kính trọng vì vai trò quan trọng trong lịch sử quan hệ giữa Trung Quốc và các bộ tộc du mục phía Bắc. Là đại mỹ nhân Trung Hoa, nổi tiếng xinh đẹp thời đó, tại sao không lọt vào mắt xanh của Hán Nguyên Đế mà phải chịu làm thiếp cho Hô Hàn Tà, một vị vua của Hung Nô? Bi kịch này có những tình tiết rất ly kỳ và hấp dẫn. Sau đây chúng ta sẽ cùng tìm hiểu truyền thuyết họa công khí thị để làm rõ uẩn khúc này. Nhà sử học Ngô Căng thời Đường đã cho ra một dị bản về câu chuyện của nàng như sau. Vì số phi tần trong hậu cung của Nguyên Đế quá đông nên hoàng đế ra lệnh cho các họa sĩ phải vẽ hình các cung phi để hoàng đế lựa chọn. Các cung phi thường lo lót tiền cho họa sĩ để được vẽ cho đẹp, mong hoàng đế để ý tới. Chiêu Quân từ chối đút lót cho họa sĩ, hậu quả bức chân dung của nàng thật xấu xí nên nàng không được Hán Nguyên Đế để mắt tới. Khi Hung Nô vào chầu, Nguyên Đế chọn nàng vì thấy chân dung nàng xấu xí. Tuy nhiên, khi nàng xuất hiện thì dung mạo sáng ngời, đẹp hơn tất cả các phi tần mà vua đã từng có. Khác hẳn với những gì được khắc họa trong bức tranh mà vua đã từng nhìn thấy. Hán Đế trọng tín với ngoại quốc, không thể phản kháng, hối hận
cũng không kịp. Lại có một tích khắc như sau: khi Thiền Vu cử sứ giả đến triều hạ, Nguyên đế bày biện lễ nhạc, triệu hậu cung ra tiếp đãi. Triều quân bị bỏ quên lâu ngày, khi ấy quyết định ăn mặc đẹp đẽ, trang điểm kỹ lưỡng, dung nhan của nàng càng phát huy sáng ngời. Nguyên đế hỏi sứ giả rằng: Thiền Vu thích cái gì nhất? Sứ giả nói: chân kỳ, bảo vật, chỗ chúng thần đều có, nhưng phụ nữ thì rất xấu xí, không bằng Trung Quốc. Hán Nguyên đế nghe thế bèn quay lại hỏi hậu cung: ai tình nguyện được ban cho Thiền Vu? Chiêu Quân Bùi ngồi tịch mịch bước ra thưa: thiếp theo chỉ vào hậu cung, thân người xấu xí ti lậu, không hợp với bệ hạ, chưa từng được sủng hạnh qua, xin được theo Thiền Vu. Khi ấy Hán Nguyên đế trông thấy nhan sắc của nàng rất hối hận, nhưng do sứ giả của hung nô kề bên, không tiện nuốt lời, chỉ ngửa mặt lên trời than rằng: trẫm thực lầm rồi. Hoàng đế bèn cho dò hỏi rốt cuộc là chuyện gì. Điều tra ra được họa sư người Đỗ Lăng tên là Mao Diên Thọ có liên quan. Lại điều tra ra thêm Trần Xưởng người An Lăng, Lưu Bạch Cung Khoan người Tân Phong, tất cả đều bị chém đầu thị chúng, tịch thu của cải. Sau khi triều quân đến hung nô, Thiền Vu trông thấy nhan sắc của nàng bèn rất vui, cho rằng Hán đế đã đãi mình rất hậu. Sai sứ giả dâng một đôi ngọc trắng, 10 thất tuấn mã, kèm rất nhiều hòm châu báu. Triều quân hận Nguyên đế từ đầu đã không chịu gặp mình, buồn bực không vui, lại nhớ quê cha đất tổ, bèn làm một bài oán kháng tư duy ca. Sau này triều quân sinh một con tên là Thế Vi. Khi Thiền Vu chết, tập tục ở xứ này rất kỳ lạ, là cha chết thì con cưới mẹ, nên Thế Vi lại cưới Chiêu Quân. Nàng không chịu được tập tục này, bèn hỏi Thế Vi: người là người Hán hay người Hồ? Thế Vi đáp: muốn làm người Hồ. Chiêu Quân bèn nuốt thuốc tự sát. Nhà vua không còn cách nào khác bèn cho cử táng. Ở xứ Hồ có nhiều cây trắng, riêng mộ của nàng chỉ độc một màu xanh. Vậy là sau tất cả, chúng ta thấy một câu chuyện vừa bi thảm, vừa đầy mâu thuẫn trong lịch sử Trung Hoa. Vua Hán Nguyên đế sau khi nhận ra vẻ đẹp và tài năng thực sự của nàng Chiêu Quân đã vô cùng hối hận. Nhưng vì đã hứa với Thiền Vu hung nô, ông không thể rút lại lời thề, dù trong lòng đầy tiếc nuối, đau đớn hơn. Chính vì sự giận dữ và thất vọng với vua Hán, Chiêu Quân đã chọn cách hy sinh cá nhân, chấp nhận trở thành vợ của Thiền Vu hung nô, một quyết định không hề dễ dàng. Câu chuyện này không chỉ là sự phản ánh của những toan tính quyền lực, mà còn là sự xung đột giữa tình cảm cá nhân và trách nhiệm chính trị. Chiêu Quân, một cô gái đầy tài năng và sắc đẹp, lại phải chấp nhận số phận do người khác quyết định, dù cho trái tim nàng có muốn khác. Vua Hán Nguyên đế mặc dù đã nhận ra sai lầm của mình, nhưng đã quá muộn màng, không thể cứu vãn được tình thế. Câu chuyện của nàng Chiêu Quân chắc chắn sẽ còn đọng lại trong lòng mỗi người chúng ta như một bài học về sự tiếc nuối và hy sinh. Điêu Thuyền. Điêu Thuyền là một nhân vật huyền thoại, được biết đến qua tác phẩm Tam Quốc diễn nghĩa của La Quán Trung. Bà được ngợi ca không chỉ vì nhan sắc bế nguyệt, nghĩa là đẹp đến mức khiến Trăng phải thẹn, mà còn bởi trí tuệ và lòng trung thành với quốc gia. Mặc dù câu chuyện của Điêu Thuyền rất nổi tiếng, nhưng các sử gia lại cho rằng bà có thể chỉ là một nhân vật hư cấu. Tên của bà không được ghi chép trong chính sử, và vai trò của bà phần lớn được xây dựng qua trí tưởng tượng của các nhà văn thời phong kiến. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng Điêu Thuyền đã trở thành một biểu tượng vĩnh cửu của trí tuệ và sự khéo léo. Từ những bức họa cổ, các vở kinh kịch cho đến phim truyền hình hiện đại, Điêu Thuyền luôn được tái hiện như là một nhân vật có vẻ đẹp hoàn mỹ và số phận bi kịch. Những câu chuyện về bà đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho nghệ thuật và văn hóa Trung Hoa. Điêu Thuyền, một nhân vật đẹp tựa huyền thoại, dù là thật hay giả, đã để lại một dấu ấn sâu đậm trong lịch sử và văn hóa. Vậy bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Nàng Điêu Thuyền là một hình tượng trong tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa. Theo truyện, nàng Điêu Thuyền sống vào thời Tam Quốc, khoảng thế kỷ thứ 3, là con gái nuôi của tư đồ Vương Doãn. Khi đó triều đình Đông Hán bị suy thoái do sự chuyên quyền của Đổng Trác, một kẻ hung bạo phá hoại cương thường, bị người đương thời gọi là quốc tặc. Đổng Trác cũng là một kẻ háo sắc, thích gái đẹp. Giải thoại kể rằng khi Điêu Thuyền ra ngoài trời đêm bái trăng thì mây kéo đến che khuất mặt trăng. Vương Doãn cho là lạ, lại muốn làm tôn lên vẻ đẹp của con gái, nên nói phao lên rằng Điêu Thuyền đẹp đến nỗi trăng cũng phải giấu mình. Từ đó nàng được mọi người xưng tụng nhan sắc, gọi là Bế Nguyệt.
Tư đồ Vương Doãn đa mưu túc trí, dùng liên hoàn kế mượn điêu thuyền khiến Đổng Trác và con nuôi Lữ Bố mê mẩn nàng, muốn chiếm đoạt nàng. Vương Doãn đã bày ra mưu mời Lã Bố đến phủ của mình uống rượu. Trong khi vào phủ, Lữ Bố vô tình nhìn thấy điêu thuyền lướt qua. Vì nàng quá đẹp nên Lữ Bố đã không thể kìm được lòng mình, sinh ra mê mẩn. Cũng từ đó hai người được Vương Doãn tạo cơ hội gặp nhau nhiều hơn, và Lữ Bố đã cùng điêu thuyền thề non hẹn biển, bên nhau không rời. Cũng theo Tam Quốc diễn nghĩa thì Lữ Bố cũng thuộc hàng trai đẹp nhất nhì trong tiểu thuyết. Bên cạnh đó, Lữ Bố còn là một võ tướng giỏi nhất trong Tam Quốc, một mình có thể đánh với ba anh em Lưu Bị, Quan Vũ và Trương Phi mà bất phân thắng bại. Khi Lữ Bố gặp điêu thuyền thì như bị bắt mất hồn, ngày đêm tưởng nhớ đến nàng, ngơ ngẩn vào ra. Thấy cá đã cắn câu, Vương Doãn lại tiếp tục mưu kế của mình và cho mời Đổng Trác đến tệ xá uống rượu. Khi rượu đã ngà ngà say, cũng là lúc âm nhạc được tấu lên. Điêu thuyền xuất hiện như một nàng tiên dáng trần, khiến kẻ háo sắc như Đổng Trác mê mẩn tâm thần và đòi yêu cho bằng được. Vương Doãn ra kế gả nàng cho Đổng Trác làm thiếp, sau đó chọc tức Lữ Bố, khiến bố đang tâm muốn giết Trác để giành lại điêu thuyền. Có giai thoại kể rằng khi điêu thuyền đã trở về phủ của Đổng Trác làm vợ, có lần vì quá thương nhớ nàng nên Lữ Bố nhân lúc Đổng Trác vào chiều đã lẻn vào gặp gỡ. Khi hai người đang bên nhau thì Đổng Trác trở về và dùng kích đuổi Lữ Bố. Sau này khi mâu thuẫn cũng chỉ bởi gái đẹp đã dẫn đến sự rạn nứt của tình bố con. Thực ra Lữ Bố được Đổng Trác nhận làm con nuôi. Cuối cùng vào năm 192, Đổng Trác đã bị Lữ Bố giết hại. Kết cục của điêu thuyền không thật sự rõ ràng, rất nhiều dị bản khác nhau trong dân gian. Trong tiểu thuyết, sau khi Đổng Trác bị giết, điêu thuyền trở thành thê thiếp của Lữ Bố, và sau khi Lữ Bố bị Tào Tháo bắt và giết thì điêu thuyền cũng tự sát chứ không để cho Tào Tháo chiếm đoạt. Số phận của điêu thuyền, một trong tứ đại mỹ nhân của Trung Hoa cổ đại, là một câu chuyện vừa bi thương vừa phức tạp, mang đậm sự xung đột giữa sắc đẹp, quyền lực và những toan tính chính trị. Điêu thuyền xuất hiện như một công cụ trong cuộc tranh đấu của các thế lực, nhưng điều này cũng cho thấy sự yếu đuối của nàng trong việc định đoạt số phận của mình. Dù sở hữu sắc đẹp khiến các bậc vương tôn quý tộc phải tranh giành, nhưng nàng không phải là người có quyền lựa chọn. Sự hy sinh của nàng trở thành một phần trong các cuộc đua quyền lực khi nàng phải lòng Lữ Bố, nhưng cũng bị chính bố nuôi của mình lợi dụng trong chiến lược Mỹ nhân kế. Số phận của điêu thuyền vì thế không hề nhẹ nhàng. Nàng sống trong cảnh lôi kéo giữa những người đàn ông mạnh mẽ, không có sự tự do lựa chọn mà luôn bị điều khiển bởi những người xung quanh. Dù vậy, điêu thuyền vẫn được ngưỡng mộ bởi vẻ đẹp và tài trí, đặc biệt là trong vai trò của một người phụ nữ thông minh, biết cách sử dụng ảnh hưởng của mình để đạt được mục đích, dù đó chỉ là sự tồn tại trong một thế giới đầy rẫy hiểm nguy và tính toán. Điêu thuyền không phải là người yếu đuối, nhưng trong bối cảnh chính trị đầy phức tạp và tàn nhẫn đó, nàng chỉ có thể trôi theo dòng chảy của số phận, không thể quyết định cho mình một kết cục khác. Cuối cùng, số phận của điêu thuyền phản ánh một trong những mặt tối của xã hội phong kiến ngày xưa, nơi mà người phụ nữ thường bị vùi dập dưới sự chi phối của quyền lực và sắc đẹp. Dù có tài năng và phẩm hạnh, nhưng nếu không có quyền lực thực sự, người phụ nữ vẫn có thể trở thành công cụ trong tay những kẻ mạnh hơn. Số phận của điêu thuyền khiến người ta không khỏi thương xót và suy ngẫm về những phận đời mà sức mạnh hay quyền lực đôi khi có thể lấn át tình cảm và lý trí, khiến cho con người tài sắc vẹn toàn như nàng cũng phải chịu đựng những thiệt thòi đau đớn trong suốt cuộc đời. Dương Quý Phi. Dương Quý Phi là một nhân vật đặc biệt và nổi bật trong sử sách Trung Hoa, nhưng có lẽ trong tâm trí nhiều người, tên tuổi của bà vẫn còn gắn liền với nhiều tranh cãi và những dấu hỏi về số phận và phẩm hạnh. Là một trong những nhân vật lịch sử được xưng tụng là tứ đại mỹ nhân, Dương Quý Phi không chỉ biết đến vì nhan sắc tuyệt trần mà còn bởi cuộc đời đầy bi kịch và phức tạp, khiến người ta phải suy ngẫm về vai trò của bà trong các biến động lịch sử. Trong lịch sử Trung Hoa, Dương Quý Phi là một trong những người phụ nữ quyền lực nhất trong triều đại nhà Đường. Nhưng con đường mà bà đi không hề dễ dàng. Sinh ra trong một gia đình quý tộc, bà nổi tiếng với sắc đẹp và tài năng. Nhưng điều khiến bà thực sự nổi bật là khả năng vận dụng trí tuệ và sự khéo léo để giữ được vị trí trong triều đình đầy dẫy đấu đá và âm mưu. Sắc đẹp và tài năng của Dương Quý Phi đã thu hút sự chú ý của Hoàng đế Đường Huyền Tông, từ đó mở ra một cuộc đời đầy sóng gió cho bà.
Tuy nhiên Dương Quý Phi không chỉ đơn thuần là một người phụ nữ sắc đẹp thu hút sự chú ý của nam nhân, bà còn là một nhân vật chính trị tài ba, có khả năng thao túng quyền lực trong triều đình. Dù sự nghiệp của bà gắn liền với những cuộc tranh đấu quyền lực không ngừng nghỉ, được vinh danh là một người phụ nữ thông minh sắc sảo, Dương Quý Phi đã không chỉ giữ vững địa vị của mình trong triều đình mà còn trở thành một biểu tượng của quyền lực và ảnh hưởng. Tuy nhiên, chính quyền lực lại là thứ khiến Dương Quý Phi trở thành nhân vật gây tranh cãi. Một số ý kiến cho rằng bà là một người đẹp dối trá, chỉ sử dụng sắc đẹp và quyền lực của mình để thao túng đàn ông. Điều này làm giảm đi giá trị của bà trong mắt nhiều người. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng Dương Quý Phi là một phụ nữ rất tài giỏi và đầy quyết tâm. Dù cuộc sống của bà đã kết thúc trong bi kịch và sự phê phán của dư luận, nhưng bà vẫn là hình mẫu của sự đấu tranh và sự hy sinh trong môi trường chính trị đầy khắc nghiệt. Những thăng trầm trong cuộc đời của bà khiến người ta không chỉ ngưỡng mộ mà còn cảm thấy tiếc nuối cho một số phận không may mắn, dù có tài năng và sức mạnh đến đâu. Dương Quý Phi tên thật là Dương Ngọc Hoàn, một thiếu nữ sống vào thời Đường. Nàng là người thuộc quận nay thuộc thành đô tỉnh Tứ Xuyên, nguyên quán Bổ Châu, là con gái út trong số 4 người con gái của một vị tư hộ đất Thục Chân. Gia đình này nguyên gốc ở một quận Hòa Âm thuộc Trung Đông, có tổ tiên là Dương Uông Chi, một hậu duệ hoàng tộc nhà Tùy. Đến khi tuổi trưởng thành, nổi tiếng vì sắc đẹp tuyệt trần, nàng được cưới cho Thọ Cương Lý Mạo, con trai Đường Huyền Tông Lý Long Cơ. Sau khi mẹ của Thọ Vương Mạo là Võ Huệ Phi qua đời, Đường Huyền Tông ngày đêm đau buồn, nhưng rồi Huyền Tông mau chóng vơi đi khi nhìn thấy con dâu là Dương Thị trong lễ tang của Huệ Phi. Nàng được Huyền Tông say mê và hoàng đế quyết tâm đoạt nàng từ tay con trai để đưa vào cung. Không lâu sau, Dương Thị được phong làm quý phi. Câu chuyện Đường Huyền Tông Lý Long Cơ cướp vợ của con trai mình tức là Lý Mạo vì vẻ đẹp của nàng Dương Quý Phi là một trong những bi kịch đầy tai tiếng và gây tranh cãi trong lịch sử Trung Hoa. Nó không chỉ phản ánh sự tham lam và mối quan hệ quyền lực giữa vua và gia đình hoàng tộc, mà còn là một ví dụ điển hình về sự xâm phạm quyền lợi và nhân phẩm của người phụ nữ trong xã hội phong kiến. Về mặt đạo đức, Đường Huyền Tông cướp vợ của con trai không thể được biện minh. Dù trong lịch sử có rất nhiều vị hoàng đế và quan lại có hành vi thao túng và chiếm đoạt những người phụ nữ xinh đẹp, nhưng câu chuyện của Dương Quý Phi vẫn gây nên sự lên án mạnh mẽ, vì nó không chỉ làm tổn thương gia đình mà còn làm giảm đi giá trị nhân phẩm của người phụ nữ trong xã hội phong kiến. Vậy sắc đẹp của Dương Quý Phi đến nhường nào mà khiến Đường Huyền Tông bất chấp luân thường đạo lý để lấy cho bằng được? Tương truyền, một hôm Quý Phi đến hoa viên thưởng hoa giải buồn, nhìn thấy hoa mẫu đơn nguyệt quý nở rộ, nghĩ rằng mình bị nhốt trong cung uổng phí thanh xuân, lòng không kiềm được buông lời than thở: hoa à, người mỗi năm mỗi tuổi đều có lúc nở, còn ta đến khi nào mới có được ngày ấy? Lời chưa dứt lệ đã tuôn rơi, nàng vừa sờ vào hoa, hoa chợt thu mình, lá xanh cuộn lại. Lúc này có một cung nữ nhìn thấy, người cung nữ đó đi đâu cũng nói cho người khác nghe về việc ấy. Từ đó mọi người gọi Dương Ngọc Hoàn là Tu Hoa. Khi loạn An Sử nổ ra, Dương Quý Phi cùng Đường Huyền Tông rời khỏi Trường An. Khi đến Mã Ngôi, quân sĩ thấy anh trai của Dương Quý Phi là Dương Quốc Trung tham tàn hiểm ác, bèn giết chết Trung và ép Huyền Tông phải xử tử Dương Quý Phi. Nàng bị Huyền Tông sai người thắt cổ. Sau khi chết, xác của Quý Phi chỉ được chôn vội ven đường. Tứ đại mỹ nhân Trung Hoa, Tây Thi, Vương Chiêu Quân, Điêu Thuyền và Dương Quý Phi không chỉ là biểu tượng của sắc đẹp mà còn gắn liền với những câu chuyện lịch sử đầy bi kịch và thăng trầm. Mỗi người trong số họ đều mang theo mình một sứ mệnh lịch sử, một dấu ấn riêng trong dòng chảy văn hóa và chính trị của Trung Hoa cổ đại. Cuộc đời của họ là minh chứng cho sự khắc nghiệt của thời đại, đặc biệt là phụ nữ thường bị cuốn vào vòng xoáy chính trị và quyền lực. Tây Thi mang vẻ đẹp khiến cá đang bơi, vì mải ngắm nhìn nàng nên không thể bơi tiếp, chìm xuống đáy sông, nhưng lại phải chịu cảnh chia cắt quê hương và mưu đồ chính trị. Vương Chiêu Quân nổi danh với sắc đẹp khiến chim nhạn đang bay khi nhìn thấy nàng mà quên vỗ cánh, đến nỗi xa cả xuống đất. Nhưng cuộc đời là một cuộc hành trình đầy cô đơn và sự hy sinh. Điêu Thuyền với nhan sắc khiến trăng phải thẹn thùng mà trốn vào trong mây, nhưng phải sống trong cảnh âm mưu và lừa lọc. Cuối cùng Dương Quý Phi khiến hoa cũng phải nhường, lại bị cái kết cuộc đời trong bi kịch chính trị.
Cả 4 mỹ nhân đều đại diện cho vẻ đẹp hoàn mỹ, nhưng đồng thời cũng phản ánh số phận nghiệt ngã của người phụ nữ trong xã hội phong kiến. Qua câu chuyện của họ, chúng ta không chỉ cảm nhận được sự kỳ diệu của cái đẹp mà còn thấy rõ giá trị của tự do và hạnh phúc trong cuộc sống. Bạn nghĩ sao về những nhân vật này? Ai là người để lại ấn tượng sâu sắc nhất đối với bạn? Đừng quên chia sẻ cảm nghĩ của mình trong phần bình luận. Nếu bạn yêu thích lịch sử và văn hóa Trung Hoa, đừng quên like, share và subscribe để đón chờ những video thú vị tiếp theo các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.